Hello, chào các bạn đến với video tiếp theo của mình nhé. Hôm nay thì mình sẽ có một thử thách vô cùng là hay để thực hiện. Đó chính là hôm nay mình sẽ thử thách một cái chắc là chưa ai làm đâu. Nhưng mà hôm nay mình sẽ thử thách là 24 giờ sống trong im lặng. Kể từ bây giờ là mình sẽ không nói một từ nào luôn nhé. Sau khi 24 giờ kết thúc thì mình mới được nói trở lại. Và có rất nhiều hoạt động mình sẽ cần phải thực hiện trong ngày hôm nay, nhưng mà mình sẽ thử thách là không nói một lời nào luôn nhá. Đấy, thì bây giờ là khoảng 12 giờ trưa các bạn ạ. Mình không có đồng hồ nhưng mà các bạn có thể nhìn thấy là mặt trời đang ở trên đỉnh luôn. Mà thường thì giờ này mình mới dậy. Đấy, thì bây giờ mình sẽ thử thách 24 giờ sống trong im lặng cho các bạn xem nhá. Ok, thì thử thách chính thức bắt đầu. Bây giờ mình sẽ không nói một câu nào luôn. 3, đếm cùng mình nhá. 3, 2, 1, bắt đầu. Ok các bạn, thì tôi biết là các bạn xem video này sẽ rất là chán, cho nên là tôi sẽ lồng một ít tiếng vào đây nha các bạn nha. Đây là hoàn toàn là tiếng của tôi sau khi tôi đã hoàn thành thử thách. Thì đây là cái thùng tôn nhà mình nó vừa bị đổ các bạn ạ. Thì nó đổ móp hết bên trong rồi. Đấy, lại phải mua thùng tôn mới, chán ghê luôn các bạn. Đấy, thì thử thách im lặng này rất là khó nhá. Để ấy sống được trong im lặng mà không nói chuyện thì rất là khó luôn. Ok, nhưng mà mình sẽ hoàn thành nhá. Đấy, thì bây giờ là 12 giờ 13 phút này. Cho các bạn xem nha, 12 giờ 13 phút trưa thì mình quyết định là sẽ đi ngủ trưa các bạn ơi. Thì mình ngủ trưa thì mình không hề nói một câu nào nha. Đây là lúc trưởng đến nhà mình chơi và mình không nói gì với nó. Đoạn này ngồi một lúc lâu nhưng mà nó không hỏi câu gì nhá. Nó đến thì tôi chỉ bật máy tính với lại gật đầu với nó thôi, rất là buồn cười luôn. Mà nó không hề có một tí phản ứng gì luôn các bạn ơi. Nó không biết là mình đang thực hiện thử thách luôn nha, mà nó cũng không biết mình đang đặt cam ở đây mình quay luôn. Hoàn toàn đây là một thử thách thực sự nha các bạn. Trời. Lúc sau thì nó chán quá, nó rủ mình sang bên nhà anh Bằng để chơi các bạn ơi. Thì bên này mới là phần thú vị này, các bạn hãy cùng xem tiếp nhá. Gì mày? Làm gì mày? Chịu đấy, yeah. Ngáo. Sao không dần? Lên thiên đường sau bàn thắng mở tỷ số của Zabaleta. Ngáo rồi. Này nó có gì thần thải nha. Ôi, làm gì tao đấy? Hả? Làm gì? Đó mà kia nữa. Khúc này thì thằng trưởng nó có vẻ là rất là đang không hiểu chuyện gì đang xảy ra các bạn ạ. Vẻ mặt nó rất là buồn cười, nó bọn mình chỉ nhìn nhau với lại gật đầu thôi.
gì? Hiểu câu gì? Mấy này. Sao ơi? Anh nhậu. Thôi không cầm, rất là cảm ơn anh em đã ủng hộ vài ba cái thứ leo teo. Đi vào đây Dung ơi. Hai thằng đất mày bị rơi mồm ở nhà. Cha nên nói gì em? Rất nhào. Cười cái nào. Cười nào. Đoạn này thì mình giả vờ không nói gì, mình cứ đi theo con bé này nha. Phản ứng của nó buồn cười vãi cả trường các bạn ạ. Tao đi rồi mày cũng đi theo à? Sau khi đuổi nhau tầm 200 hiệp thì con bé nó mệt, nó nghỉ các bạn ạ. Đây, thời gian này mình vỗ được con muỗi nhá. Đấy, đang ngồi chill chill, không nói câu nào, khung cảnh rất là yên tĩnh luôn, không ai nói một câu nào luôn. Anh mà không nói anh bị câm thì xuất rồi ra. Mơ về nói được gì. Nào, ê, chả sao. Anh chọn cái mồm phải mở ra, cái tài biết. Bá. Đoạn này thì bá của nó ra nhờ lấy cái xô các bạn ạ. Mình đã nghĩ ra một trò trôn rất là hay luôn. Làm gì đấy anh. Mày đi về đây. Mày nghịch quá. Mày đi về đây. Cho mày một bài học. Mày giật ghê ai. Thằng bị câm rồi còn chớ. Con. Mày AI hả? Mày kêu cái tao gã bé. Con. Đã bị câm rồi còn chớ. Này là Trắng. Đây à. Đấy, giờ thằng Huy ăn rồi. Chiều về thì mình đang lướt top thì cái này suýt là mình thất bại các bạn ạ.
Sau khi về nghỉ ngơi một thời gian thì mình có ra rủ Thanh đi chạy bộ nhá. Thanh hình như đang ngủ mà mình không thể gọi được nên là mình nghĩ ra một cách là đập cửa các bạn ạ. Nói luôn. Chạy á. Không nói gì à? Thay quần á. Thay quần á. Tích hết rồi. Nhảy xong hết rồi. Ra mày ra. Tôi đi ra. Coi như follow rồi. Coi như follow rồi. Mà nhìn tóc nhỏ mày chạy lên họ nhìn mình xấu trai mất biết vẻ đẹp trai. Cho các bạn chưa biết thì ngày nào bọn mình cũng sẽ chạy như này khoảng độ 7-8 cây gì đấy nhá. Để mình luyện chân, gần đây thì bọn mình mới bắt đầu tập thôi. Rất là dễ. Chạy rất là dễ. Mà tưởng mệt quá. Đoạn này thì mình có chạy vào quán để mua ít đồ ăn để tối ăn nha các bạn. Thì mình vào đây mình mua xong là mình chạy về luôn. Ê. Chào bạn. Dạ. Cháu đi chạy bộ. Hỏi chấm. Ngáo. Đi cho nhanh.
Trời ơi, chỉ là ngáo bị cầm mẹ cười cười. Ok. Ok. Thì đã 50 cái đã. Khúc này thì mình định thử bơi thuyền cho các bạn xem, nhưng mà kết quả thì Lại đi ra cái to tống gì ơi? Chị ơi không lấy chị ơi. Cười kia không? Không à? Cứ cười thôi nhỉ. Tối mày nói được chuyện chưa hay mình vẫn không? Cái hôm nay mày câm hết cả ngày. Nó nhọc. Xong từ nãy giờ tao trở thành người điên, tao nói chuyện mình quá nhọc. buổi tối khi mà mình tắm xong thì mình sẽ làm một vài ván game nha các bạn, với lại làm việc nha. Thì để cho nó qua buổi tối thôi mà mình sẽ chiến thắng cái thử thách này các bạn ạ. À, hoàn thành chứ không phải chiến thắng. Sau khi chơi game xong thì mình đã ngủ dậy đến ngày hôm sau và Thanh đã vào gọi mình đi chơi. Ai, hết giờ rồi. Thật ra là tao đang thử thách 24 giờ không nói một câu nào hết. Bây giờ mới hết giờ rồi. Bây giờ sao cứ tưởng ông này bị câm. Thế là thử thách của mình đã thành công nha các bạn ơi. Các bạn thấy video này hay thì ấn like và đăng ký cho mình nha. Ok, bye bye các bạn.